Nếu bạn đang thèm cả đồ nướng và lẩu, thèm cả thịt nướng và hải sản nướng và đang phân vân không biết nên ăn món Hoa hay món Việt thì đây là chiếc quán mới toanh dành cho bạn với không gian cực kỳ rộng rãi và thoáng mát, có cả khu vực tô tượng dành cho trẻ em. Còn hải sản và thịt nướng thì tươi roi rói, từ mực, hào, sò điệp, bé nào bé nấy đều to nút nít. Điểm mạnh của quán chắc phải nói về tẩm ướp gia vị và sốt ăn kèm. Mỗi loại sẽ được tẩm ướp và chấm với một loại sốt khác nhau. Để tiết kiệm và ăn đầy đủ nhất, các bạn nên order theo set. Với set ngũ vị này các bạn sẽ có tới tận 5 loại thịt gồm có thịt bò, lưỡi bò, lòng bò, thịt cừu và nhím. Sau khi được nướng chín sẽ được phủ một lớp gia vị bí ẩn của quán lên. Thịt cừu và thịt bò thì khá là mềm mại, còn phần thịt nhím thì khá là săn chắc. Phần ngon nhất trong combo này phải nói là lòng sữa, cảm giác cắn vào dai dai sần sật, béo ngậy luôn. Còn về phần hải sản thì bụng mỡ ấn tượng nhất cái phần mực tươi được dồn nguyên cây sả rồi đem nướng, nên khi chín em mực tỏ ra một mùi hương rất là thơm và cuốn. Đã vậy còn được ăn kèm với sốt Thái thì đúng là một cặp sinh ra dành cho nhau. Còn em sò điệp thì ta nói nó to, chưa bao giờ bụng mỡ ăn em sò điệp mà phải cắn 2 cái mới hết phần sò điệp luôn. Riêng phần lẩu riêu cua này là làm nên tên tuổi của quán. Topping ăn kèm với lẩu thì phải nói là ê hề. Nào là tàu hũ, thịt bò, riêu cua, bò lá lốt. Còn mấy em mai cua nhỏ nhỏ không phải để trang trí đâu mà là chả cua. Nước dùng lẩu thì đậm vị ngọt thanh. Chưa kể trong phần lẩu còn có cả sườn non. Ăn kèm với bánh đa thì đúng là vừa ngon vừa chất lượng. Vậy mà cái lẩu này chỉ có 179.000 từ 3 tới 4 người ăn mới ác chứ. Và tất cả những điều thú vị ngon ngọt đó đều nằm ở quán lẩu nướng Quảng Đông mang tên là Phê, nằm ở số 8 đường Phan Huy Ích, quận Tân Bình nha cả nhà. Ê hề, đóng đồ ăn hồi nãy giờ bụng mỡ ăn cái bill chỉ có 550 mấy ngàn thôi, chưa tới 600 cành, quá rẻ phải không nè.